Khởi đầu cho một năm mới, Ngọc Sơn gửi đến những lời chúc xuân. Xuân sang Tết đến rộn ràng, tài lộc đầy ắp vô vàn điều may. Dù gia chủ hay thợ xây, chúc cho cuộc sống đủ đầy ấm no. Vơi đi những nỗi âu lo, mở toang cửa nẻo để cho Tết vào. Chúc cho nhà rộng lầu cao, tận hưởng cuộc sống hôm nào cũng vui. Bạn bè thường xuyên tới lui, tiếng cười đầy ắp niềm vui ngập tràn. Chúc cho mái đẹp nhà sang, cơm no áo ấm an khang thịnh vượng. Nhân dịp năm mới, Ngọc Sơn xin đại diện cho nhãn hàng Tôn Giác kính chúc quý đại lý, quý khách hàng, quý nhà thầu xây dựng một năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe dồi dào, xuân Canh Tí vạn sự như ý, năm mới phát tài. Đừng quên theo dõi trang Mái Đẹp Nhà Sang trên nền tảng Zalo và Facebook để cập nhật thường xuyên các bài đăng và tin tức bổ ích, giúp nâng cao tay nghề, các chuyên mục giải trí, các trò chơi với giải thưởng vô cùng hấp dẫn.